6 cao thủ nào trong kiếm hiệp Kim Dung nào có số phận bi thảm? Cố nhà văn Kim Dung đã xây dựng chốn giang hồ với những món võ tuyệt đỉnh cùng loạt cao thủ võ lâm khét tiếng nhưng số phận bi thảm. 1. Dương Quá. Dương Quá được xem một trong võ lâm ngũ bá với biệt danh Tây Cuồng. Anh là con trai của Dương Khang và Mục Niệm Từ. Từ nhỏ, Dương Quá đã mồ côi cha mẹ và mang tiếng xấu của cha nên chàng luôn phải chịu đủ loại kỳ thị, chèn ép. Dương Quá đã học được nhiều môn võ công như Ngọc Nữ Tâm Kinh, Toàn Chân Kiếm Pháp, Cấp Mô Công, Nghịch Hành Kinh Mạch, Đả Cẩu Bổng Pháp. Trong đó, Cửu Âm Chân Kinh, Đạn Chỉ Thần Công, Ngọc Tiêu Kiếm Pháp đều đạt tới cảnh giới tối cao. Sau này nhờ biết được cách luyện công của Độc Cô Cầu Bại mà võ công tăng tiến vô cùng. Thế nhưng, cuộc đời của Dương Quá nhiều bi thương khi cánh tay phải bị Quách Phù chém đứt. Vì đó mà võ công của chàng bị hạn chế ít nhiều. Ngoài ra, Dương Quá phải chịu sự phán xét của người đời khi công khai tình yêu với Tiểu Long Nữ, sư phụ của chàng. Sau khi Tiểu Long Nữ nhảy xuống tuyệt tình cốc, Dương Quá lại phải chờ đợi nàng trong đau khổ suốt 16 năm. 2. Âu Dương Phong. Trong các cao thủ dùng độc của kiếm hiệp Kim Dung, nhân vật nổi tiếng nhất có lẽ chính là tay độc Âu Dương Phong. Âu Dương Phong được xếp vào nhóm ngũ tuyệt, một trong 5 người mạnh nhất thiên hạ đương thời. Âu Dương Phong được Kim Dung giới thiệu là chủ nhân của Bạch Đà Sơn ở Tây Vực xa xôi. Võ công của Âu Dương Phong phần nhiều nằm ở khả năng dùng độc, ví dụ như vũ khí sử dụng là một cây gậy bằng sắt, trên gậy là 2 con rắn thuộc dạng độc nhất thiên hạ. Người thường chỉ bị những con rắn này cắn một phát là có thể chết ngay lập tức. Trong bộ Anh Hùng Xà Điêu, 2 lần Âu Dương Phong thể hiện sức mạnh với con rắn của hắn khiến ai chứng kiến cũng phải rợn người. Lần đầu là khi Âu Dương Phong cá cược với Chu Bá Thông sau khi cả hai cùng rời Đào Hoa đảo. Chu Bá Thông thách Âu Dương Phong có thể giết hết cá mập trên biển. Hắn đã sai người bắt một con cá mập ở dưới biển lên, lấy nọc con rắn trên gậy đổ vào miệng, con cá chết ngay lập tức. Sau đó, con cá mập được thả xuống biển. Các con cá khác lại ăn xác và cũng chết theo. Lần thứ hai, một con rắn cắn vào cổ ban chủ cái bang Hồng Thất Công. Thử tưởng tượng, một người võ công thuộc hàng đệ nhất, nội công, ngoại công đứng đầu thiên hạ như Hồng Thất Công mà chỉ sau một phát cắn của rắn cũng trở thành người tàn phế, mất hết võ công. Âu Dương Phong không được thuận lợi chuyện tình duyên. Người mà ông ta yêu lại lấy chính anh trai của mình làm chồng. Nhưng hai người vì không cầm được lòng, đã lén lút qua lại và sinh ra một người con trai là Âu Dương Khắc. Sau khi anh trai của Âu Dương Phong phát hiện, trong lúc nóng giận đã rút kiếm đâm Âu Dương Phong thì người vợ đã đỡ nhát kiếm đó. Vì chuyện này mà Âu Dương Phong cứ mãi mang nỗi dây dứt trong lòng. Âu Dương Phong còn bị Dương Khang giết chết đứa con trai duy nhất để lừa ông truyền thụ võ nghệ. Âu Dương Phong không biết nên đã nhận Dương Khang làm đệ tử. Sau này, Âu Dương Phong bị Hoàng Dung lừa luyện sai Cửu Âm Chân Kinh mà tẩu hỏa nhập ma dẫn tới điên loạn. 3. Du Thản Chi. Trong Thiên Long Bát Bộ, Du Thản Chi là thiếu trang chủ. Nhân vật này được Kim Dung miêu tả, mặt dài má gầy, cằm nhọn, đôi mắt láo liên bất định. Về sau, Du Thản Chi bị bỏng, cháy da mặt phải đeo mặt nạ sắt. Tụ Hiền Trang gặp biến cố, phải lưu lạc tha phương. Trong tâm niệm vẫn mang ý chí báo thù nhưng lại rơi vào tay người khiết đan. Dù được Kiều Phong tha mạng nhưng lại bị A Tử giở trò ma mảnh. A Tử dùng trăm trò quái đản đối với Du Thản Chi, khiến y sống dở chết dở. Dù vậy, với hắn, A Tử lúc nào cũng là thiên thần. Vì thế, hắn không khi nào oán trách người đẹp mà chỉ mong trí óc nàng mãi có hình bóng của mình, bất kể là bẩn thỉu hay xấu xa, đê tiện. Trong lúc sắp chết vì độc, Du Thản Chi tình cờ học được dịch cân kinh và hút hết chất độc của băng tầm ngàn năm nên bản thân vừa có nội công thượng thừa, vừa vạn độc bất xâm. Du Thản Chi sau khi kết giao với Toàn Quán Thanh được làm ban chủ cái bang. Tuy võ công cao cường nhưng Du Thản Chi đấu không lại Kiều Phong để trả thù cho cha. A Tử bị Kiều Phong trao trả về cho cha mẹ. Chức ban chủ cũng bị đoạt lại. 4. Vô Nhai Tử. Vô Nhai Tử là đệ tử của Tiêu Giao Tử, thuộc phái Tiêu Giao. Ông được sư phụ truyền cho chức trưởng môn và môn võ Bắc Minh thần công thượng thừa. Sau này, ông đã truyền lại 70 năm nội lực của mình khiến hư trúc chỉ sau một đêm thành cao thủ võ lâm. Vô Nhai Tử là một người rất tuấn tú tao nhã, tinh thông cầm kỳ thi họa nên được Thiên Sơn Đồng Lão và Lý Thu Thủy đem lòng yêu mến. Vô Nhai Tử thu nhận 2 đồ đệ là Tô Tinh Hà và Đinh Xuân Thu. Vì muốn cướp chức trưởng môn nên Đinh Xuân Thu đã đánh lén Vô Nhai Tử ngã xuống vực. Tuy ông không chết nhưng xương cốt đứt gãy, trở thành tàn phế, chân không thể hoạt động.
5. Địch Vân. Địch Vân là nhân vật trong tiểu thuyết Liên Thành Quyết. Địch Vân mồ côi từ bé, được sư phụ là Thích Trường Phát nuôi dưỡng. Anh chàng nông dân khù khờ này sống hồn nhiên bên cạnh cô sư muội xinh đẹp Thích Phương. Cuộc sống sẽ êm ả nếu như không có chuyện một ngày kia Địch Vân phải theo sư phụ và sư muội đến thăm sư bá Vạn Chấn Sơn, một đại gia chốn kinh sư. Từ đó, thảm họa liên tục đổ xuống đời anh ta. Địch Vân bị chặt đứt một bàn tay để cảnh cáo và bị tống vào nhà lao. Chưa hết bàng hoàng thì anh ta lại thường xuyên bị một bạn tù tên Đinh Điển vô cớ đánh đập tàn nhẫn. Địch Vân bị mất hết võ công, thành người tàn phế. Sau khi trốn được khỏi nhà lao, Địch Vân tình cờ rơi xuống một tuyệt cốc và luyện được thần chiếu kinh cùng nhiều môn võ công lợi hại khác. Địch Vân không đến được với người mình yêu vì hiểu lầm chàng mà bỏ đi lấy người khác. 6. Đoàn Diên Khánh. Đoàn Diên Khánh từng là thái tử nước Đại Lý nhưng vì chính biến cung đình mà bị hủy dung mạo, hai chân bị bẻ gãy, yết hầu bị cắt. Trước đó, Đoàn Diên Khánh cũng là người có dung mạo anh tuấn, nhưng sau khi bị hại đã trở thành một kẻ người không ra người, quỷ không ra quỷ. Trong giang hồ, Đoàn Diên Khánh được gọi là ác quán mãn doanh, có nghĩa là kẻ ác nhất trong thiên hạ. Nhờ học được nhất dương chỉ, thuật nói bằng bụng, Đoàn Diên Khánh đã trở thành cao thủ của võ lâm. Thế nhưng, số phận hắn khá bi thảm. Từ khi còn là một thái tử, Đoàn Diên Khánh đã trở thành nạn nhân của một âm mưu tàn độc. Dù thoát khỏi vụ mưu sát, nhưng chàng thái tử cao sang một thời đã trở thành một gã phế nhân không nhà cửa, không nơi nương tựa. Thậm chí, sau khi giữ lại được mạng sống, Diên Khánh còn phải trốn chui trốn lủi, không dám lộ diện suốt mấy chục năm trời vì sợ kẻ thù truy sát. Cuộc đời của Đoàn Diên Khánh chỉ le lối hạnh phúc khi biết được Đoàn Dự là con trai ruột của mình. Thế nhưng, người con trai này lại nhất quyết không chịu nhận cha. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.